Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Ladder Lesson, tiêu đề tiếng Anh, Sweet Teen là một bộ phim Ý năm 1976 do Alfonso Brescia đạo diễn. Bộ phim xoay quanh cuộc sống gia đình của Vito Nola, một người đàn ông Sicilia có thói quen lăng nhăng, và người vợ Grazia Seritella, một người phụ nữ bảo thủ từ chối quan hệ tình dục. Mâu thuẫn của cặp đôi trở nên phức tạp hơn khi sự xuất hiện của Serenella, cô cháu gái trẻ trung xinh đẹp và quyến rũ của Grazia, làm gia tăng căng thẳng trong mối quan hệ vợ chồng. Phim có sự tham gia của các diễn viên Toshio Musumeci, Daniela Giordano, Sonila Viviani. Sau đây là nội dung cốt truyện của bộ phim. Phim bắt đầu với bối cảnh vùng quê Sicilia yên bình, nơi Vito Nola, một người đàn ông trung niên sống cùng vợ là Gabriella Seritella, đang phải đối mặt với một cuộc hôn nhân nguội lạnh. Gabriella từ chối quan hệ tình dục với Vito, lấy lý do về niềm tin tôn giáo và sự dè dặt cá nhân. Trong khi đó, Vito lại khao khát tìm kiếm sự thỏa mãn mà anh không thể có được từ vợ. Vito không thể chịu đựng sự xa cách tình cảm từ vợ, bắt đầu lăng nhăng với những người phụ nữ trong làng. Mặc dù những hành động này được che đậy dưới vẻ ngoài hài hước, chúng cho thấy sự bất mãn sâu sắc của anh. Grazia mặt khác tỏ ra nghiêm nghị và xa cách, nhưng rõ ràng cũng chịu áp lực từ xã hội và những kỳ vọng đặt lên vai một người phụ nữ Sicilia điển hình. Bước ngoặt xảy ra khi Serenella, cô cháu gái trẻ trung quyến rũ của Grazia, đến thăm và làm việc trong ngôi nhà của họ. Serenella mang trong mình sự trẻ trung, táo bạo và hiện đại, khác biệt hoàn toàn với vẻ cứng nhắc và bảo thủ của Grazia. Vẻ đẹp và sự tự tin của Serenella nhanh chóng thu hút Vito, khiến anh không ngần ngại theo đuổi cô. Serenella, dù ban đầu có vẻ xa lánh Vito, nhưng dần dần trở thành tâm điểm của những mâu thuẫn trong gia đình. Grazia nhận thấy sự quan tâm đặc biệt của Vito dành cho Serenella, nhưng thay vì đối đầu, cô chọn cách phớt lờ, càng làm tăng sự xa cách giữa hai vợ chồng. Mối quan hệ giữa Vito và Serenella ngày càng tiến xa hơn, đến mức Vito bắt đầu mơ tưởng rằng cô có thể thay thế vị trí của Grazia. Cuối cùng, Vito đã lập ra một kế hoạch điên rồ là trả tiền cho một người đàn ông khác, một gã đồ tể đẹp trai, để quyến rũ vợ mình, để anh ta có thể đệ đơn ly hôn và ở bên cháu gái. Nhưng tất nhiên, mọi thứ diễn ra vô cùng tồi tệ. Bộ phim kết thúc với một nốt trầm, không phải là sự hòa giải, mà là một sự thỏa hiệp. Serenella rời khỏi ngôi nhà, mang theo hình ảnh của sự tự do và khát vọng thay đổi. Grazia và Vito tiếp tục sống cùng nhau, nhưng khán giả dễ dàng nhận ra rằng những rạn nứt trong hôn nhân của họ không thể được hàn gắn hoàn toàn. Ladder Lesson khai thác sâu sắc những mâu thuẫn giữa truyền thống và hiện đại, sự đấu tranh nội tâm của con người khi đối mặt với trách nhiệm và khao khát cá nhân. Bằng cách xây dựng những nhân vật phức tạp và cốt truyện đầy kịch tính, bộ phim đặt ra câu hỏi về ý nghĩa thực sự của tình yêu, hôn nhân và tự do cá nhân. Mối quan hệ giữa Vito và Serenella trong bộ phim không chỉ đơn thuần là câu chuyện về sự hấp dẫn về thể xác hay tình cảm, mà còn là một bức tranh phức tạp phản ánh xung đột giữa các thế hệ, giới tính và kỳ vọng xã hội. Vito, đại diện cho một người đàn ông trung niên mang nặng tư tưởng gia trưởng, bị hấp dẫn bởi Serenella không chỉ vì vẻ đẹp trẻ trung, mà còn bởi sự mới mẻ và tự do mà cô thể hiện. Cuộc sống hôn nhân bế tắc với Grazia khiến Vito bị cuốn hút bởi năng lượng của Serenella, một sự đối lập rõ rệt với người vợ bảo thủ của anh. Serenella, với vẻ đẹp quyến rũ và phong thái hiện đại, trở thành biểu tượng của những gì mà Vito khao khát, nhưng không thể có được trong cuộc sống hôn nhân. Tuy nhiên, sự quan tâm của Vito dành cho Serenella không phải là tình yêu chân thành, mà là sự say mê nhất thời, mang tính chiếm hữu. Trong mối quan hệ này, Serenella không chỉ đơn thuần là một nạn nhân của sự ve vãn từ Vito. Cô nhận thức được sự hấp dẫn của mình đối với Vito và biết cách sử dụng nó để đạt được lợi thế. Điều này được thể hiện qua cách cô không từ chối dứt khoát, mà thay vào đó là chơi đùa với cảm xúc của Vito, khiến anh càng bị cuốn hút vào vòng xoáy say mê. Tuy nhiên, Serenella không hoàn toàn thoát khỏi sự áp đặt của xã hội và gia đình. Là một cô gái trẻ, cô bị kẹt giữa hai thế giới. Một bên là truyền thống áp đặt lên vị trí của cô trong gia đình, và bên kia là khát vọng tự do và hiện đại mà cô đại diện. Mối quan hệ này cũng mang tính biểu tượng cho sự va chạm giữa các thế hệ.
Vito là hiện thân của thế hệ cũ, bảo thủ và mang đầy tham vọng, nhưng lại lạc lối trong những thay đổi của thời đại. Serenella ngược lại đại diện cho sự đổi mới, khát vọng tự do và sự thoát ly khỏi những ràng buộc xã hội truyền thống. Mặc dù Vito cố gắng kiểm soát Serenella theo cách của một người đàn ông gia trưởng, cô không để mình dễ dàng bị khuất phục. Mối quan hệ giữa Vito và Serenella không dẫn đến một kết thúc rõ ràng hay thỏa đáng. Serenella rời khỏi gia đình mang theo hình ảnh của một cá nhân tự do, trong khi Vito quay về với thực tế cuộc sống của mình. Điều này phản ánh rằng sự hấp dẫn giữa họ không bao giờ có thể phát triển thành điều gì sâu sắc hơn, bởi nó được xây dựng trên nền tảng mong manh của sự khao khát quyền lực, chứ không phải là sự thấu hiểu hay tình cảm chân thật. Dàn diễn viên trong Ladder Lesson đã hoàn thành tốt vai trò của mình, mang đến những màn trình diễn phù hợp với bối cảnh và câu chuyện của bộ phim. Toshio Mosumeshi thể hiện xuất sắc nhân vật Vito, một người đàn ông trung niên, vừa hài hước vừa bi kịch. Anh khắc họa thành công một Vito bị giằng xé giữa bổn phận và những cám dỗ ngoài hôn nhân. Mosumeshi đặc biệt nổi bật trong những phân đoạn vừa mang tính châm biếm, vừa thể hiện sự bất lực. Ví dụ như khi anh cố gắng lấy lòng Serenella nhưng lại bị cô khéo léo lảng tránh. Tuy nhiên ở những cảnh đòi hỏi có chiều sâu tâm lý, Mosumeshi vẫn giữ được một chút phong thái, đôi lúc khiến nhân vật trở nên gần gũi nhưng mất đi phần nào sự nghiêm túc trong một số khoảnh khắc quan trọng. Điều này phù hợp với phong cách của phim Ý giai đoạn đó, giúp tạo nên sự sống động và gần gũi cho bộ phim. Daniela Giordano mang đến một Grazilia đầy nội tâm và giàu cảm xúc. Cô thể hiện rất tốt sự khép kín và nỗi đau âm thầm của một người vợ bị chồng lạnh nhạt. Trong nhiều cảnh không cần lời thoại, ánh mắt và biểu cảm của Giordano truyền tải một cách tinh tế sự chịu đựng xung đột nội tâm và niềm khao khát được giải thoát khỏi cuộc hôn nhân tẻ nhạt. Đặc biệt, Giordano ghi điểm trong những phân cảnh đối đầu với Vito, nơi cô không còn kìm nén được cảm xúc, thể hiện sức mạnh nội tâm của nhân vật. Diễn xuất của cô làm nổi bật sự đối lập giữa vẻ ngoài nhu mì và sự mạnh mẽ bên trong. Sonia Viviani là tâm điểm của bộ phim, nhờ sức hút tự nhiên và diễn xuất đa chiều. Cô khéo léo xây dựng nhân vật Serenella với sự pha trộn giữa vẻ ngây thơ và sự táo bạo. Serenella là người trẻ trung, quyến rũ nhưng cũng đầy toan tính, và Viviani đã thể hiện điều đó một cách rất tự nhiên, không hề gượng ép. Những cảnh cô đối diện với Vito là điểm nhấn, đặc biệt khi cô thể hiện sự cân bằng giữa việc chấp nhận và từ chối sự quan tâm của anh ta. Nhân vật của Viviani không phải là một nạn nhân thụ động, mà là một cá nhân có khả năng kiểm soát tình huống, và diễn xuất của cô làm tăng thêm chiều sâu cho câu chuyện. Dù không được khai thác nhiều, các diễn viên phụ đóng vai trò tạo bối cảnh và bổ sung cho sự phức tạp của các nhân vật chính. Họ giúp phản ánh bức tranh xã hội Sicilia với những giá trị truyền thống và mâu thuẫn của thời đại. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.